Ukraine đối mặt với cơn gió ngược từ không quân và pháo binh Nga dội đến tiền tuyến. Tổng thống Putin tuyên bố Ukraine sẽ không có cơ hội để chiến thắng. Ngược lại, ông Zelensky tái khẳng định sẽ không có đàm phán cho đến khi quân Nga rút khỏi toàn bộ lãnh thổ Ukraine. Tổng thư ký NATO có thể tiếp tục nhiệm kỳ thêm một năm nữa. Cựu Ngoại trưởng Mỹ cảnh báo Bắc Kinh và Washington đang trên bờ vực xung đột. Nhật Bản hỗ trợ củng cố quốc phòng Philippines trong bối cảnh lo ngại xung đột đảo Đài Loan. Quyền thống đốc Ngân hàng Trung ương của Taliban gặp đại sứ Trung Quốc. Đức và Colombia ký thỏa thuận hợp tác về khí hậu và năng lượng. Mỹ gửi dữ liệu vệ tinh giúp phát hiện cháy rừng cho Canada. Giới khoa học phát hiện loài khủng long mỏ vịt lang thang ở Chile 72 triệu năm trước. Kính chào quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay, ngày 17 tháng 6. Mở đầu, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến nóng nhất tại Ukraine. Thưa quý vị, đây là thời điểm quân đội Kiev tiến lên phản công sau một thời gian dài ấp ủ kế hoạch. Thế nhưng các cuộc không kích và pháo kích của Nga hiện đang là những vấn đề lớn mà họ phải đối mặt. Một sĩ quan cấp cao của Ukraine có bí danh là Spot nói với CNN rằng không quân của Nga hoạt động như những cơn sóng, giống cách họ từng làm ở Afghanistan. Liên tục và suốt cả ngày, các trực thăng Nga tấn công liên tục. Thật khó để có thể tiến thêm trong tình cảnh như vậy. Spot là phó tiểu đoàn thuộc Lữ đoàn phòng thủ biệt kích. Anh nhận định rằng, nhìn chung, sự hỗ trợ không quân bên phía Ukraine đang thiếu. Thậm chí, pháo binh Nga còn khiến bước tiến của quân đội Ukraine chậm hơn. Bất chấp thách thức, Spot cho biết các lực lượng Ukraine đang tìm cách giải quyết những vấn đề này. Anh nói, chúng tôi đã giành lại lãnh thổ và không cho phép họ tấn công các vị trí đó. Chúng tôi tiến đến theo từng nhóm nhỏ, sử dụng tất cả kinh nghiệm và các chiến thuật có thể. Chúng tôi đang tiến lên, đánh bật quân Nga ra khỏi vị trí, nhưng mọi việc không diễn ra nhanh như chúng tôi muốn. Tại một số nơi, quân đội Nga đã hoảng loạn và chuẩn bị tung quân dự bị đến. Theo thông tin từ NBC News, tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế của Nga ở Saint Petersburg, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định rằng cuộc phản công của Ukraine sẽ không có cơ hội giành chiến thắng. Trước đó, trong cuộc phỏng vấn với NBC News, Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky nói rằng Nga có nguy cơ thua cuộc chiến nếu lực lượng của ông có thể đẩy lùi Nga, và ông Putin có vẻ lạc quan về việc hợp tác giới tinh hoa của đất nước mình. Tại diễn đàn, ông Putin nói, lực lượng vũ trang Ukraine không có cơ hội chiến thắng. Tôi chắc chắn về điều đó. Ông cũng nói rằng Ukraine đã mất khoảng 30% số vũ khí do phương Tây cung cấp mà không đạt được thành công nào. Được biết, việc phát động quân phản công cũng đã khiến Ukraine tổn thất không ít các phương tiện bọc thép mà phương Tây cung cấp, bao gồm xe tăng Leopard của Đức và xe chiến đấu Bradley do Mỹ sản xuất. Ông Putin cũng khẳng định thêm rằng dường như chiến tranh sẽ không thể kết thúc sớm và cần có thêm ngân sách để tăng cường quốc phòng và an ninh để mua vũ khí. Bình luận của ông được đưa ra sau khi ông Zelensky cho biết hôm 14 tháng 6 rằng nhìn chung là Ukraine đang phản công tích cực tại tiền tuyến nhưng vẫn rất khó khăn. Trước tình hình giao tranh khốc liệt, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky mới đây đã tái khẳng định rằng các cuộc đàm phán với Nga chỉ diễn ra khi quân đội Moscow rút khỏi toàn bộ lãnh thổ Ukraine bị chiếm đóng. Theo CNN, trong một buổi họp báo sau khi gặp các nhà lãnh đạo châu Phi, ông Zelensky phát biểu như sau. Hôm nay, tôi đã nói rõ rất nhiều lần là nếu Ukraine cho phép diễn ra bất kỳ cuộc đàm phán nào với Nga, thì có nghĩa là đóng băng xung đột và đóng băng nỗi đau. Nhà lãnh đạo tiếp lời, rõ ràng là Nga đang cố gắng quay trở lại chiến thuật lừa dối nguyên thủy của mình, nhưng sự đánh lừa đó đã không còn hiệu quả. Họ không thể đánh lừa Ukraine. Tôi xin nhấn mạnh là chúng tôi thực sự muốn hòa bình, và điều đó phải được thực hiện dựa trên một cuộc rút quân toàn diện của Nga khỏi lãnh thổ Ukraine. CNN cho rằng Tổng thống Zelensky dường như có mâu thuẫn với người đồng cấp Nam Phi, ông Cyril Ramaphosa, trong cuộc họp của họ trước đó. Ông Ramaphosa đã đến thăm Ukraine và kêu gọi giảm leo thang xung đột. Ông Ramaphosa cho rằng cả hai bên phải xuống thang để tìm ra cách giải quyết vấn đề.
Liên quan đến thỏa thuận ngũ cốc, ông Zelensky nói, chúng tôi thực sự muốn giúp thế giới, hay chính xác hơn là những người ở châu Phi, châu Á và châu Âu duy trì ổn định nguồn lương thực. Cùng với các đối tác, chúng tôi đang làm việc với một số trung tâm ngũ cốc ở châu Phi. Ông Zelensky cho rằng việc cung cấp thực phẩm phải được đảm bảo và tất cả người dân đều có quyền tiếp cận với thực phẩm. Do đó, cần ngăn chặn việc Nga sử dụng nạn đói như một cách để đe dọa. Theo thông tin từ Reuters, các bộ trưởng quốc phòng NATO vào hôm 16 tháng 6 đã không đạt được thỏa thuận chung liên quan đến kế hoạch đáp trả cuộc tấn công có thể xảy ra của Nga nhằm vào NATO. Một nhà ngoại giao cho biết Thổ Nhĩ Kỳ đã ngăn cản việc thông qua kế hoạch này. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết, lần đầu tiên kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc, các bộ trưởng đã xem xét những kế hoạch đối phó trong cuộc chiến với Nga tại một cuộc họp kéo dài 2 ngày ở Bruxelles và đã tiến gần hơn đến việc thông qua kế hoạch. Nhưng một nhà ngoại giao cho biết, Thổ Nhĩ Kỳ đã ngăn cản việc chấp thuận kế hoạch này. Nhà ngoại giao này cho biết, cơ hội tìm ra giải pháp vẫn còn khi hội nghị thượng đỉnh NATO sẽ diễn ra vào giữa tháng 7 tới tại Litva. Phái đoàn ngoại giao của Thổ Nhĩ Kỳ tại NATO cho biết không thể nói quá nhiều về kế hoạch bí mật của NATO, đồng thời chỉ nói thêm rằng quá trình tham vấn và đánh giá giữa các đồng minh vẫn đang tiếp tục. Kế hoạch khu vực này bao gồm hàng nghìn trang kế hoạch quân sự bí mật, trình bày chi tiết cách liên minh sẽ phản ứng trước cuộc tấn công từ Nga. Việc soạn thảo các tài liệu đã cho thấy sự thay đổi cơ bản của NATO khi cuộc chiến đẫm máu nhất của châu Âu kể từ năm 1945 đang hoành hành ngay ở Ukraine. Liên minh này hiện đang cảnh báo rằng họ phải chuẩn bị sẵn mọi kế hoạch trước khi cuộc xung đột với một đối thủ ngang hàng như Moscow có thể nổ ra. Mới đây, một quan chức Mỹ và các nguồn tin cho hay Tổng thư ký NATO ông Jens Stoltenberg có thể tiếp tục nhiệm kỳ của mình thêm một năm nữa khi mà liên minh quân sự lớn nhất thế giới đang gặp khó khăn trong việc tìm ra người kế nhiệm vào tháng 7 tới. Nguồn tin nói với Reuters rằng ông Stoltenberg nhận được sự tin tưởng rộng rãi trong khối NATO nên ông sẽ tiếp tục là một nhà lãnh đạo hiệu quả. Ông Stoltenberg, người Na Uy, đã đảm nhiệm vị trí này trong 9 năm qua và ban đầu dự kiến sẽ rời nhiệm sở vào tháng 9 năm nay. Một quan chức Mỹ nói rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden đã đề xuất ý tưởng để ông Stoltenberg ở lại thêm một năm nữa. Hiện tại, liên minh cũng không có sự đồng thuận trong việc tìm ra người thay thế ông ấy. Khả năng ông Stoltenberg được yêu cầu gia hạn nhiệm kỳ lần thứ 4 đã tăng lên trước thềm hội nghị thượng đỉnh NATO sắp diễn ra ở Litva. Bất cứ ai giữ chức vụ Tổng thư ký đều phải đối mặt với một thách thức kép, đó là giữ cho các thành viên cùng hỗ trợ Ukraine, đồng thời đề phòng bất kỳ sự căng thẳng nào có thể kéo NATO vào cuộc chiến trực tiếp với Nga. Tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Anh, ông Ben Wallace cho biết ông không muốn đảm nhận vị trí này. Tuy nhiên, một số chính phủ đã đề xuất là NATO nên có một nữ tổng thư ký đầu tiên. Vì vậy, Thủ tướng Đan Mạch, bà Mette Frederiksen, đang nổi lên như một ứng cử viên nặng ký. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác, thưa quý vị, trong một cuộc phỏng vấn Bloomberg mới đây, cựu Ngoại trưởng Mỹ, ông Henry Kissinger đã cảnh báo rằng Mỹ và Trung Quốc có thể rơi vào một cuộc đối đầu quân sự công khai nếu họ tiếp tục theo đuổi các chính sách hiện tại của mình. Khi được hỏi liệu ông có nghĩ rằng Trung Quốc sẽ cố gắng giành kiểm soát hoàn toàn đảo Đài Loan trong tương lai gần hay không, ông Kissinger không đưa ra câu trả lời dứt khoát mà cảnh báo rằng dựa trên quỹ đạo về các mối quan hệ hiện tại, tôi nghĩ rằng các cuộc xung đột quân sự có thể xảy ra. Ông tuyên bố rằng quan hệ Trung Quốc và Mỹ đã đạt đến một tình huống đặc biệt khi cả hai đều ngờ vực sâu sắc đối phương. Ông nói mối đe dọa lớn nhất đối với Trung Quốc là Mỹ, trong khi đó Mỹ cũng nhận định Trung Quốc tương tự như thế. Ông khẳng định các cuộc chiến tranh thường không mang lại chiến thắng, hoặc nếu chiến tranh thì đều sẽ phải trả giá. Ông Kissinger nhấn mạnh rằng quỹ đạo của các mối quan hệ hiện tại cần được thay đổi và chỉ ra những dấu hiệu cho thấy cả hai bên đang tìm cách giảm leo thang. Tuy nhiên, ông cho rằng hiện vẫn chưa chắc chắn Mỹ và Trung Quốc có thể xoa dịu căng thẳng trong quan hệ hay không. Ông nói, họ chưa thực sự tham gia vào kiểu đối thoại mà tôi đã đề cập, nhưng tôi nghĩ họ đang hướng tới điều đó. Sắp tới, Ngoại trưởng Mỹ, ông Antony Blinken, sẽ có chuyến thăm tới Trung Quốc. Theo Washington, hai bên dự định thảo luận về tầm quan trọng của việc duy trì các đường dây liên lạc cũng như một số vấn đề song phương đáng quan tâm. Các quan chức cho biết Nhật Bản đang chuẩn bị viện trợ quân sự cho Philippines.
Hỗ trợ này nhằm đảm bảo an toàn cho các tuyến đường tiếp cận trên biển và bảo vệ sườn phía Tây của đảo Đài Loan. Động thái này có thể đưa lực lượng Nhật Bản quay trở lại Philippines lần đầu tiên kể từ Thế chiến II. Tokyo lo ngại rằng Philippines là một mắt xích yếu trong chuỗi đảo trải dài từ quần đảo Nhật Bản đến Indonesia thuộc vùng biển Thái Bình Dương. Để giúp giải quyết vấn đề này, Tokyo vào tháng 4 năm 2023 cho biết họ sẽ cung cấp viện trợ quân sự cho các quốc gia có cùng chí hướng. Các quan chức Nhật cho biết các thiết bị quân sự viện trợ sẽ giúp Philippines khắc phục các lỗ hổng phòng thủ. Cựu đô đốc Katsutoshi Kawano nói, việc cung cấp radar cho Philippines là rất hữu ích, vì điều đó có nghĩa là chúng tôi có thể chia sẻ thông tin về eo biển Ba Sĩ. Eo biển này được xem là một nút thắt đối với các tàu thuyền di chuyển giữa Tây Thái Bình Dương và Biển Đông đang tranh chấp. Ba quan chức chính phủ Nhật Bản tham gia hoạch định chiến lược an ninh quốc gia nói với Reuters rằng Washington đang tư vấn cho Nhật về những gì nên cung cấp cho Philippines. Tuy nhiên, một quan chức Nhật Bản cho biết nỗ lực viện trợ là một sáng kiến của nước họ, chứ không phải do Mỹ thúc ép. Phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết, chúng tôi đang trong quá trình lựa chọn thiết bị có thể được sử dụng để giám sát an ninh hàng hải. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ, ông Jake Sullivan, đã thảo luận về hợp tác an ninh cùng những người đồng cấp Nhật Bản và Philippines tại Tokyo hôm 16 tháng 6. Thông cáo chung cho biết, họ đã thảo luận về một loạt các thách thức an ninh khu vực, bao gồm vấn đề Biển Đông và Biển Hoa Đông cũng như Triều Tiên. Ngoài ra, cuộc thảo luận cũng bàn về tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Reuters đưa tin gần đây, quyền thống đốc Ngân hàng Trung ương Afghanistan do Taliban bổ nhiệm đã gặp đại sứ Trung Quốc trong tuần này để thảo luận về quan hệ hợp tác ngân hàng và kinh doanh. Người phát ngôn của ngân hàng đã tiết lộ điều này với Reuters. Hệ thống ngân hàng của Afghanistan đã bị cản trở nghiêm trọng do lệnh trừng phạt của Mỹ và các tài sản bị đóng băng. Với lo ngại rủi ro pháp lý, các ngân hàng quốc tế cũng cắt đứt hợp tác với Ngân hàng Trung ương Afghanistan. Trung Quốc không có quan hệ ngoại giao chính thức với Afghanistan, nhưng vẫn duy trì một đại sứ quán ở thủ đô Kabul kể từ khi Taliban lên nắm quyền vào năm 2021. Bắc Kinh gần đây đã thể hiện mối quan tâm đến việc hợp tác kinh tế với Afghanistan, nhưng một số doanh nhân lớn ở Trung Quốc bày tỏ lo ngại về vấn đề an ninh. Các công ty Trung Quốc cũng cho biết họ đang xem xét cơ hội đầu tư, nhất là lĩnh vực khai thác khoáng sản ở nước này. Người phát ngôn cho hay, quyền thống đốc ông Mullah Hidayatullah Badri đã gặp đại sứ Vương Ngu. Đây là cuộc họp bàn về kinh tế, quan hệ ngân hàng, kinh doanh và một số chủ đề liên quan khác. Văn phòng Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng thông báo rằng đại sứ Vương đúng là đã gặp ông Badri và các quan chức khác của Taliban. Cả hai bên đã trao đổi ý kiến về việc tăng cường hợp tác giữa Trung Quốc, Afghanistan trong các lĩnh vực kinh tế và thương mại. Bộ tuyên bố Trung Quốc luôn ủng hộ việc tái thiết Afghanistan một cách hòa bình, cung cấp sự giúp đỡ chân thành cho Afghanistan và hoan nghênh Afghanistan tham gia sáng kiến vành đai và con đường. Ngoại trưởng Mali đã kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhanh chóng rút phái bộ gìn giữ hòa bình khỏi đất nước ông. Ông đồng thời chỉ trích cơ quan này đã thất bại trong việc đối phó với các thách thức an ninh. Kênh tin tức TRT World dẫn lời Ngoại trưởng Mali Abdoulaye Diop nói, chính phủ Mali kêu gọi lực lượng MINUSMA rút quân ngay lập tức. Ông nói thêm, MINUSMA dường như đã trở thành một phần của vấn đề. Lực lượng này đã khiến cho căng thẳng trong cộng đồng trở nên trầm trọng hơn bởi những cáo buộc cực kỳ nguy hiểm. Những động thái trên gây bất lợi cho hòa bình, hòa giải và sự gắn kết quốc gia ở Mali. Ông El Ghassim Ouane là người đứng đầu phái bộ Liên Hợp Quốc tại Mali. Ông trả lời rằng, việc tiến hành các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc là gần như không thể nếu không có sự đồng ý của nước chủ nhà. Ngoại trưởng Diop nói, chính phủ Mali sẵn sàng hợp tác với Liên Hợp Quốc. Tuy nhiên, ông bác bỏ đề xuất của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về việc thay đổi nhiệm kỳ của phái bộ. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hồi tháng 1 năm 2023 đã đưa ra 3 phương án điều chỉnh phái bộ từ tăng nhân sự đến rút quân. Trong một báo cáo được công bố vào đầu tuần, ông đã đề xuất một giải pháp cơ cấu lại phái bộ để tập trung vào một số ưu tiên. Thủ tướng Đức Olaf Scholz vào hôm 16 tháng 6 cho biết Đức và Colombia sẽ tăng cường hợp tác trong lĩnh vực năng lượng và bảo vệ khí hậu. Sau cuộc gặp với Tổng thống Colombia, ông Gustavo Petro tại Berlin,
hai nước đã ký một thỏa thuận để thiết lập quan hệ đối tác song phương về khí hậu và năng lượng. Trong cuộc họp báo sau cuộc gặp với ông Petro, ông Scholz nói, chúng tôi muốn làm việc cùng nhau vì đa dạng sinh học và bảo vệ rừng, cũng như theo đuổi các mục tiêu về khí hậu. Chúng tôi muốn thúc đẩy việc mở rộng năng lượng gió và năng lượng mặt trời, nâng cao hiệu quả sử dụng năng lượng và trao đổi các cách loại bỏ việc sử dụng than gây ô nhiễm. Ông cũng ca ngợi các cuộc đàm phán hòa bình đang diễn ra ở Colombia và lập trường của đất nước này về cuộc chiến giữa Nga và Ukraine. Trước đó, khi mở đầu chuyến thăm Đức, ông Petro cũng đã gặp Tổng thống Đức và đã được trao trả 2 chiếc mặt nạ cho người Kogi, một nhóm bản địa sống ở Colombia. Những chiếc mặt nạ được một nhà dân tộc học mang đến Đức vào năm 1915. Hôm 16 tháng 6, ông Donald Trump đã đáp trả gay gắt cựu chánh văn phòng Nhà Trắng John Kelly sau khi ông này cho rằng cựu Tổng thống cảm thấy ít sợ hãi hơn sau khi từ chối nhận tội trong vụ truy tố liên bang gần đây. Trên mạng xã hội Truth Social, ông Trump nói John Kelly cố tỏ ra là người cứng rắn, nhưng kỳ thực, ông ấy rất yếu đuối và kém cỏi do được sinh với bộ não nhỏ. Ông ta gặp khó khăn khi hoạt động chính trị, ông ta hoàn toàn kiệt sức và bị tôi sa thải. Các bình luận của Kelly với The Washington Post là phản ứng trước các cuộc tấn công của ông Trump chống lại cố vấn đặc biệt Jack Smith, người đang dẫn đầu cuộc điều tra về việc xử lý các tài liệu mật của cựu Tổng thống. Trước đó, ông Kelly bình luận với tờ Washington Post về việc ông Trump chỉ trích công tố viên đặc biệt Jack Smith, người truy tố hình sự cựu Tổng thống với 37 tội danh liên quan đến vụ lưu giữ tài liệu mật. Ông Kelly nói với tờ Washington Post, ông Trump ít lo sợ hơn. Đó là cách ông ấy che lấp những gì đang diễn ra. Ông Trump thể hiện một vẻ ngoài dường như là chẳng quan tâm đến vụ việc. Ông Kelly bình luận thêm, đây có vẻ là lần đầu tiên trong đời ông Trump phải chịu trách nhiệm cho việc gì đó. Cho đến thời điểm này, cuộc sống của ông ấy giống như là tôi không chịu thua đâu, cứ việc đưa tôi ra tòa xem. Ông ấy chưa bao giờ phải chịu trách nhiệm trước đây. Ông Kelly, người từng là chánh văn phòng Nhà Trắng dưới thời ông Trump, đã ngày càng chỉ trích sếp cũ của mình. Trước đây, ông Kelly từng gọi cựu Tổng thống Trump là người có nhiều khuyết điểm nhất. Reuters đưa tin, Bộ Quốc phòng Mỹ vào hôm 16 tháng 6 đã bắt đầu gửi dữ liệu vệ tinh và cảm biến về các vụ cháy rừng cho chính quyền Canada. Mỹ cho biết công nghệ này sẽ giúp xác định các đám cháy nhanh hơn giữa lúc Canada phải gánh chịu một trong những vụ cháy rừng đầu mùa tàn khốc nhất. Mỹ đã cử hơn 600 lính cứu hỏa đến Canada để giúp dập lửa. Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định nguyên nhân vụ cháy là do biến đổi khí hậu. Ông cũng cho biết các quan chức Mỹ đang giám sát chất lượng không khí khi đang vận hành các chuyến bay. Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ, ông Adam Hush cho biết, bắt đầu từ hôm nay, nhân viên của Bộ Quốc phòng Mỹ sẽ phân tích và chia sẻ dữ liệu theo thời gian thực được thu từ các vệ tinh và cảm biến của Mỹ và truyền tải dữ liệu đó thông qua đến Trung tâm Cứu hỏa Liên ngành Quốc gia Mỹ và Trung tâm Chữa cháy rừng Liên ngành Canada. Canada hiện đang trải qua mùa cháy rừng tàn khốc nhất với khoảng 4,8 triệu hecta đã bị thiêu rụi, diện tích bị thiêu rụi lớn hơn cả Hà Lan. Hôm 16 tháng 6, một nghiên cứu mới đã tiết lộ rằng loài khủng long mỏ vịt ăn cỏ đã từng lang thang trên vùng đồng bằng ven sông Patagonia ở miền nam Chile khoảng 72 triệu năm trước. Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí Science Advance, các nhà khoa học đã đặt tên cho loài khủng long là Goncocan nanoi và nói rằng anh bạn này có thể nặng tới 1 tấn, dài 4 mét. Vào năm 2013, một đoàn thám hiểm do Viện Nam cực Chile, INEH, dẫn đầu đã phát hiện ra những mảnh xương màu vàng nhạt ở dưới chân một sườn đồi gần điểm du lịch Torres de Paine của Patagonia. Điều này đã khởi động cho một cuộc thám hiểm và nghiên cứu kéo dài gần một thập kỷ. Jonathan Alarcon, tác giả chính của nghiên cứu chia sẻ rằng, lúc đầu chúng tôi nghĩ nó cùng nhóm với những con khủng long Nam Mỹ khác, nhưng khi nghiên cứu tiến triển, chúng tôi phát hiện ra một điều chưa từng có. Ông Alarcon cho biết, các nhà nghiên cứu đã thấy các vết xương rất khác và xác định nó thực sự là một loài khủng long mới. Nghiên cứu sâu rộng cho phép các nhà khoa học tái tạo lại bộ xương bằng phương pháp kỹ thuật số và nhóm đang hy vọng thể hiện được qua 3D để cho công chúng chiêm ngưỡng. Vừa qua, Amazon Web Services,
công ty con chuyên cung cấp điện toán đám mây của tập đoàn Amazon cho biết là họ đang xem xét sử dụng chip trí tuệ nhân tạo AI mới của nhà phát triển AMD. Một giám đốc của Amazon Web Services nói rằng quyết định cuối cùng vẫn chưa được đưa ra. Chia sẻ được đưa ra trong một sự kiện của AMD, nơi công ty chip vạch ra chiến lược của mình cho thị trường AI. Cổ phiếu AMD đã tăng khoảng 1% sau tin tức này. Trong các cuộc phỏng vấn với Reuters, giám đốc điều hành AMD, bà Lisa Su đã vạch ra một cách tiếp cận mới để thu hút được các khách hàng đang sử dụng điện toán đám mây bằng cách cung cấp các dịch vụ cần thiết để xây dựng hệ thống tương tự như ChatGPT. Mặc dù Amazon Web Services chưa đưa ra bất kỳ cam kết công khai nào về việc sử dụng chip MI300 mới của AMD, nhưng ông Dave Brown, Phó Chủ tịch phụ trách điện toán đám mây tại Amazon cho biết công ty đang xem xét việc này. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.